Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Hôm nay kênh Món Ngon Tại Nhà sẽ tiếp tục chia sẻ các món chay ngon, đơn giản, dễ làm tại nhà cho quý cô chú anh chị. Thì như chúng ta ăn chay á, thường là ăn rau củ hay là đậu hũ rồi quý cô chú anh chị, thì mình cũng nên ăn thêm một số loại nấm để đảm bảo cung cấp những chất dinh dưỡng cho mình đó quý cô chú anh chị. Đó, thì hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái món này là món nấm đùi gà xào với dầu hào. Đây, nhìn cũng rất là bắt mắt và hấp dẫn quý cô chú anh chị. Đây, đó, thì để thực hiện cái món nấm đùi gà xào dầu hào như thế nào cho nó ngon, đậm đà, mà đặc biệt là rất bắt cơm, thì mời tất cả quý vị cùng vào bếp cùng kênh Món Ngon Tại Nhà. Trước tiên thì cái Món Ngon Tại Nhà sẽ chia sẻ về những cái nguyên liệu rất là cơ bản để quý vị có thể chuẩn bị trước để chúng ta nấu nó mau quá quý vị. Đó thì mình bữa nay chuẩn bị 3 cái nấm đùi gà. Đó, mình mua sẵn thì người ta bán một bịch gì đó là 3 cái nấm. Bên cạnh đó thì mình cũng có chuẩn bị ớt tươi hoặc là một trái ớt khô cũng được, hành lá. Nếu cô chú anh chị nào mà ăn chay á, ăn thuần chay thì chúng ta thay thế bằng hành boro nha. Rồi thì mình cũng có chuẩn bị thêm khoảng một nhúm nhỏ cái mè quý vị, rồi một xíu tỏi nữa. Quý cô chú anh chị ăn thuần chay thì mình có thể thay thế bằng kiệu hoặc là hành boro. Về gia vị á, thì những cái gia vị thông thường thôi mà không thể thiếu đó là dầu hào, đường, rồi xíu tiêu nữa quý vị, cũng như là dầu ăn. Nấm đùi gà khi chúng ta mua về thì chúng ta cắt bỏ sạch cái phần chân nghe quý vị. Đó, chúng ta hãy gọt sạch phần chân hết. Đây, mình đã gọt sạch rồi nè, 3 cái nấm. Đó, sau khi mà gọt sạch thì mình nhớ lưu ý là mình rửa với cái vòi nước mạnh đó quý vị, rửa cho thiệt sạch rồi mình đem ra mình sơ chế. Đó, thì để cái món xào này á, thì mình sẽ cắt ra. Quý vị có thể cắt thành những cái miếng dài cũng được, hoặc là cắt xéo như mình. Đó, cái nấm đùi gà thì chúng ta đem xào với dầu hào nó rất là dai và ngon. Nếu mà quý vị để cho nó bắt mắt thêm chút xíu nữa thì mình chịu khó mình khứa nhẹ nhẹ nè quý cô chú anh chị cho các bạn. Đó, quý vị xem nè, mình khứa nhẹ nhẹ tay thôi nha, để nhiều khi khứa mạnh quá là nó đứt ra luôn, nhìn không có ngon. Đó, nhìn như là cái miếng mực gì đó quý vị, có thể khứa một mặt được hết quý vị. Đó, mình phải khéo khéo nhẹ tay chứ không thôi là nó dễ đứt lắm. Nó cứ một lần dọc thì mình sẽ khứa thêm một cái lần ngang theo chiều ngược lại, rất là dễ. Hoặc các bạn có thể bầm một xíu cho nó ra cái hình gì là được. Rồi sau khi mà chúng ta đã chịu khó khứa xong hết rồi, cũng khá lâu đó quý vị. Rồi còn một cây nấm nha. Đó, bây giờ để các bạn không muốn cắt vậy thì các bạn cũng có thể xé nó ra. Nấm đùi gà này ơi, nó còn dai, nó rất là dai quý vị. Nè, mình xé ra làm hai. Nếu các bạn không thích như vậy, như sắc vậy á, mình có thể xé tay ra thế này, xé làm hai, rồi xé làm tư, rồi xé nhỏ ra. Đừng có nhỏ quá thì không có ngon lắm. Rồi sau khi mà xử lý xong cái phần nấm đùi gà thì mình cũng cắt hành luôn. Hành thì mình sử dụng cái gốc để mình phi chung với tỏi nha quý vị. Đó thì mình cũng đập dập luôn, rồi mình sẽ băm ra. Đập dập băm ra. Rồi cái phần này thì mình sẽ cắt khúc nha. Còn cái phần lá thì mình sử dụng một ít thôi, chủ yếu là để trang trí lúc sau nhìn cho nó hấp dẫn. Rồi cắt khúc rồi thì mình sẽ băm cho nó thiệt nhỏ ra nha quý vị. Rồi sau khi mà chúng ta đã xử lý sơ qua cái phần nguyên liệu rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu tiến hành xào. Cái công đoạn đầu tiên là mình cho một ít dầu
vào chảo đã nóng rồi. Cái chảo này thì để nó đã nóng rồi mình hãy cho dầu vào nha quý vị. Rồi mình đợi dầu nó cũng nóng nóng lên thì mình sẽ cho vào, mình xào sơ hoặc là mình áp chảo á quý vị. Để ít dầu xíu nữa mình áp chảo cho cái phần nấm này nó chín khoảng sơ sơ trước á, khoảng 50-60% trước. Một phần nữa là mình để cho nó có, mình áp chảo cho nó có cái màu vàng đậm đậm á, nhìn nó rất hấp dẫn. Rồi các bạn cũng nhớ đảo đều luôn nha. Những cái miếng to mà mới nãy các bạn cứ khứa vậy nè, các bạn để ở phía dưới có chúng ta úp lại á, chúng ta áp chảo cho nó lên màu nhìn rất là đẹp các bạn. Này, các bạn chịu khó đảo đều nha, hoặc các bạn làm từ từ cũng được. Chúng ta làm xong phần này thì chúng ta để phần khác vô. Mình hơi lười thì mình để một lượt vô luôn. Còn cái phần nấm mà chúng ta xéo hồi nãy á, chúng ta để vô sau. Tại vì mình xé hơi nhỏ thì nó sẽ mau chín hơn cái phần nấm mà mình cắt. Nên mình để vô sau mình xào. Chúng ta cũng đảo đều luôn cho đảm bảo cái phần nấm mình nó chín. Các bạn cũng có thể xào một lát thì chúng ta có cái nắp á, chúng ta đậy lại chút xíu cũng được. Khoảng 2-3 phút rồi chúng ta lấy ra chúng ta xào nữa. Rồi bây giờ các bạn xem nè, mình đã áp chảo được một số nó vàng rồi nè. Đó, nó vàng như vậy nè. Các bạn cũng có thể áp cho nó vàng hai mặt luôn cũng được. Nó nhìn rất là hấp dẫn quý vị. Nấm đùi gà mà xào là rất là ngon, tại vì cơ bản nó rất là dai và ăn nó cũng rất là bổ dưỡng đó quý vị. Rồi sau khi mà chúng ta xào như vậy là được, sơ như vậy là được, áp chảo như vậy là được rồi. Đó, bây giờ mình sẽ bắt đầu cho ra một cái dĩa để một bên. Giờ mình tiếp tục mình để cái chảo này lại để mình bắt đầu mình xào nha quý vị. Đó, mình cho thêm một ít dầu lại. Cái chảo này nó cũng còn rất là nóng nên mình cho ít dầu vào là nó cũng đã nóng sẵn rồi. Giờ mình sẽ cho tỏi vô mình khử nha quý vị. Nếu quý cô chú anh chị nào mà ăn thuần chay, không ăn được ngũ vị tăng thì chúng ta thay thế bằng hành bao rô hoặc là kiệu thì chúng ta khử nha quý vị. Rồi mình xin nhắc lại là món này là dầu hào, là dầu hào chay luôn nha quý vị. Thì có bán sẵn ở những cái tiệm đồ chay á. Rồi nếu quý vị mà thích ăn cái phần gốc hành á, nó hơi chín chín thì chúng ta bỏ vào lúc này. Còn thích ăn hơi sống sống á thì các bạn bỏ nấm vào xào, chúng ta bỏ cái này sau. Đó, bây giờ mình sẽ làm cái phần ớt. Ớt thì quý vị cũng có thể sử dụng ớt khô hoặc là ớt tươi như mình cũng được. Rồi chúng ta xào đều lên. Lúc này thì mình sẽ chuẩn bị cái nước xào luôn quý vị. Thì không thể thiếu dầu hào. Dầu hào mình nhắc lại là dầu hào chay nha quý vị. Quý vị là những cái tiệm mà chuyên bán đồ chay thì sẽ có bán cái loại dầu hào chay như vậy. Dầu hào thì để cho nó đậm đà, đúng cái mùi hương vị của nó thì mình sẽ cho 2 muỗng dầu hào. 2 muỗng dầu hào đó quý vị. Tiếp theo nữa thì mình cũng có chuẩn bị nước tương. Nước tương mình hay ăn, loại này cũng rất là ngon. Thì quý vị hay ăn loại nào mà thấy vừa khẩu vị mình đó thì mình cho vào khoảng 1 muỗng nữa. Thì mình đảo đều lên. Lúc này mình hạ lửa nhỏ xuống nha quý vị. Dầu hào nó kẹo kẹo nè, nhìn rất là hấp dẫn. Rồi bây giờ mình sẽ cho nước vào. Ở đây mình sẽ cho thêm 3 muỗng nước nha quý vị. Rồi giờ mình bắt lửa lên, lớn lên cho nó sôi lên nha. Bắt đầu mình tiến hành mình xào nấm. Các bạn cũng đảo đều luôn nha. Rồi chúng ta nêm nếm lại coi vừa chưa. Đó, cái dầu hào thì nó cũng khá vừa rồi. Đó, mình thì mình muốn ăn nó hơi ngọt ngọt hơn chút xíu.
có lẽ là mình phải nêm thêm xíu đường quý vị. Nếu quý vị nêm nếm còn sao đó, thì để cho nó thơm thì mình cũng có thêm miếng tiêu đó. Đó, quý vị nêm nếm lại nha, thì vừa khẩu vị cho mình là được. Nếu thấy hơi mặn thì chúng ta cho thêm miếng nước vào, còn thích ngọt ngọt như mình thì cho thêm miếng đường nè. Rồi khi mà vừa miệng rồi thì mình sẽ cho dầu hào, mình sẽ cho cái nấm đùi gà vào mình xào. Rồi xào lên cho nó thấm đều cái gia vị nha quý vị. Tại cái phần nấm mình thì lúc này mình cũng xào lên để cho nó chín đều luôn. Mình xào khoảng 5-7 phút gì nữa quý vị. Nãy mình cũng khoảng xào khoảng 5 phút rồi, nó cũng vàng vàng rồi. Giờ mình xào thêm khoảng 5-7 phút nữa để cho đảm bảo cái phần nấm của mình nó chín đều hết. Nấm thì để đảm bảo thì mình nên xào cho nó thiệt chín, ăn cho nó an toàn. Rồi cơ bản thì nó đã xong rồi nè quý vị. Thì mình cho một xíu hành lá lên để trang trí, nhìn cho nó, thứ nhất là cho nó thơm, thứ hai là nhìn cho nó bắt mắt. Sau đó thì cuối cùng là mè nha. Mè này thì mình đã rang rồi, rang vàng rồi, mè trắng rang vàng lên rồi, mình rải lên lớp ở trên nhìn cho nó hấp dẫn ha. Thì cảm ơn quý vị đã luôn ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà. Nếu thích nhớ like, share và chia sẻ cho nhiều người xem hơn. Một lần nữa xin chúc quý vị nhiều sức khỏe.